Biểu đồ này so sánh tổng quy mô gói kích thích kinh tế quốc gia năm 2008 với khoản nợ mà chỉ một doanh nghiệp nhà nước để lại. Khoản nghĩa vụ tài chính trị giá 4 tỷ USD do tập đoàn đóng tàu Vinasin gánh chịu đã vượt xa toàn bộ nỗ lực ổn định nền kinh tế của chính phủ với quy mô gần gấp 4 lần. Khoản nợ này là kết quả của nhiều năm thua lỗ tài chính kéo dài và các khoản vay không được thanh toán. Thay vì tạo ra của cải cho quốc gia, doanh nghiệp này đã sụp đổ và rơi vào tình trạng phá sản, đe dọa nghiêm trọng đến uy tín tài chính của Việt Nam trên trường quốc tế. Sự sụp đổ đó là hệ quả trực tiếp của một kế hoạch phát triển do nhà nước hoạch định. Việt Nam từng cố gắng tạo ra một người khổng lồ công nghiệp thông qua các mệnh lệnh hành chính thay vì quá trình phát triển tự nhiên của thị trường. Nguồn vốn nhà nước khổng lồ cùng quyết tâm chiến lược đã mang lại quy mô cho các tập đoàn này. Tuy nhiên, những nguồn lực đó lại trở thành gánh nặng thay vì động lực tăng trưởng. Thiếu đi kỷ luật cạnh tranh, nhà nước trên thực tế đã tự tài trợ cho một cái mỏ neo kinh tế kéo lùi chính mình. Trong giai đoạn đầu của công cuộc đổi mới, Việt Nam vẫn là một quốc gia nông nghiệp với mong muốn đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa. Mục tiêu khi đó là rút ngắn các giai đoạn truyền thống thông qua một bước nhảy vọt do nhà nước dẫn dắt. Để hiện thực hóa tham vọng này, chính phủ lựa chọn kỳ tích sông Hàn của Hàn Quốc làm mô hình chủ đạo. Mô hình này cho thấy cách mà sự hỗ trợ có trọng tâm của nhà nước có thể biến một quốc gia đang phát triển thành cường quốc sản xuất toàn cầu chỉ trong một thế hệ. Đặc biệt, Việt Nam mong muốn tái tạo mô hình chaeboy, các tập đoàn đa ngành khổng lồ như Samsung và Hyundai, những doanh nghiệp đang giữ vai trò chi phối nền kinh tế Hàn Quốc. Năm 1994, quyết định 911 được ban hành nhằm thúc đẩy quá trình sáp nhập bắt buộc nhiều doanh nghiệp nhà nước. Các thực thể hình thành từ đó thường được gọi là những quả đấm thép, được kỳ vọng trở thành lực lượng tiên phong đưa Việt Nam tiến vào các thị trường toàn cầu. Các tập đoàn nhà nước này được hưởng những đặc quyền chưa từng có, bao gồm tiếp cận trực tiếp các quỹ đất chiến lược, dòng tín dụng lãi suất thấp liên tục, hầu như không phải chịu các tiêu chuẩn đánh giá rủi ro thông thường. Đây là những ưu đãi mà khu vực tư nhân không thể có được. Tuy nhiên, Việt Nam chỉ tiếp thu phần cấu trúc bên ngoài của mô hình Hàn Quốc mà bỏ qua cơ chế khuyến khích cốt lõi đã làm nên thành công của nó. Trong mô hình Hàn Quốc, quyền sở hữu gắn liền với sự sống còn của cá nhân. Các chaeboy là những đế chế tư nhân do gia đình kiểm soát. Nếu thất bại, gia đình sở hữu có thể mất toàn bộ tài sản, danh tiếng và thậm chí đối mặt với truy cứu trách nhiệm hình sự. Chính rủi ro mang tính sống còn này buộc ban lãnh đạo phải tối ưu hóa hoạt động một cách khắc nghiệt. Họ tuyển dụng những nhà quản lý giỏi nhất thế giới bởi sự tồn tại của chính họ phụ thuộc vào hiệu quả từng dây chuyền sản xuất. Hãy hình dung một người thế chấp chính ngôi nhà của mình để mua một chiếc xe tải kinh doanh. Người đó sẽ tính toán từng lít nhiên liệu và từng km vận hành, bởi bất kỳ hỏng hóc nào cũng có thể đe dọa mái ấm gia đình. Bây giờ hãy tưởng tượng một nhà quản lý được giao quản lý đội xe gồm 100 chiếc được mua hoàn toàn bằng ngân sách công. Vì không có tài sản cá nhân nào bị ràng buộc, vì một vụ tai nạn hay việc tiêu hao nhiên liệu kém hiệu quả gần như không tạo ra hậu quả trực tiếp đối với họ. Khi không phải đối mặt với rủi ro cá nhân, nguồn vốn thường được xem là tài nguyên có thể tiêu hao thay vì công cụ đầu tư cần được bảo toàn. Trong mô hình này, các nhà quản lý đã chi tiêu số tiền không thuộc về họ cho những dự án mà họ cũng không phải chịu trách nhiệm cứu vãn khi thất bại. Sự thiếu trách nhiệm đó khiến Vinasin ưu tiên mở rộng quy mô hơn là nâng cao năng lực chuyên môn. Đến năm 2010, giá trị sổ sách của tập đoàn đã được đẩy lên khoảng 100.000 tỷ đồng. Thay vì tập trung hoàn thiện năng lực đóng tàu, ban lãnh đạo lại sử dụng nguồn tín dụng dễ tiếp cận để đầu tư sang hàng loạt lĩnh vực không liên quan. Nguồn vốn cốt lõi bị phân tán vào dịch vụ tài chính, kinh doanh chứng khoán, sản xuất bia và thậm chí cả xe máy. Tình trạng quản lý yếu kém còn được thể hiện qua trường hợp Vinalize. Doanh nghiệp này từng chi 20 triệu USD để mua một ụ nổi đã có 43 năm tuổi. Tài sản này được nhập khẩu trong tình trạng gần như không còn khả năng hoạt động và sau đó bị bỏ không, tiếp tục phát sinh chi phí neo đậu khổng lồ hàng tháng, trong khi dần hoen rỉ tại cảng. Đến năm 2011, sự thất bại mang tính hệ thống đã không thể che giấu được. Vinasin mất khả năng thanh toán cho các chủ nợ, vỡ nợ trái phiếu quốc tế và đối mặt với một vụ kiện lớn ở thủ đô London, gây tổn hại rất lớn đến uy tín tài chính của Việt Nam. Những nghĩa địa tàu biển nằm dọc theo bờ biển ngày nay chính là tàn tích vật lý của giai đoạn đó. Đối với người dân, di sản của khối nợ khổng lồ này được phản ánh qua nhiều năm áp lực lạm phát và gánh nặng đáng kể trên ngân sách nhà nước.
Sự sụp đổ của Vinasin chứng minh một doanh nghiệp được xây dựng trên nền tảng tín dụng dễ dãi và gần như không có cơ chế chịu trách nhiệm sẽ luôn manh manh bất kể quy mô lớn đến đâu. Cuộc khủng hoảng Vinasin cũng phơi bày giới hạn của mô hình tăng trưởng dựa trên sự kiểm soát của nhà nước. Khối nợ ngày càng lớn cùng lượng tài sản nhàn rỗi khổng lồ từ các quả đấm thép thất bại đã khiến chi phí duy trì các đặc quyền nhà nước trở nên không bền vững. Đáp lại thực tế này, chính phủ bắt đầu tiến hành quá trình điều chỉnh chính sách kéo dài nhiều năm, từng bước dỡ bỏ các rào cản pháp lý vốn ưu ái doanh nghiệp nhà nước. Chiến lược đầu tư được chuyển từ việc bảo vệ các doanh nghiệp được lựa chọn sang xây dựng một môi trường pháp lý tiêu chuẩn hơn cho mọi thành phần kinh tế. Sự thay đổi này phản ánh nhận thức rằng những doanh nghiệp đầu tàu quốc gia phải là sản phẩm của quá trình sàng lọc thị trường chứ không phải kết quả của các mệnh lệnh hành chính. Xu hướng đó được phản ánh rõ trong các số liệu hiện đại. Ngày nay, khu vực kinh tế tư nhân đã trở thành động lực tăng trưởng chủ yếu của Việt Nam, đóng góp hơn 46% GDP và tạo việc làm cho khoảng 80% lực lượng lao động. Các doanh nghiệp tư nhân trong nước đang thành công ở những lĩnh vực mà các tập đoàn nhà nước trước đây không làm được, từng bước tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu trong các ngành công nghệ cao, sản xuất và logistics. Những doanh nghiệp này vận hành dưới áp lực tương tự như các chaeboy thành công của Hàn Quốc. Các nhà sáng lập phải tự huy động vốn thương mại với lãi suất thị trường, thường dùng chính tài sản gia đình làm tài sản thế chấp. Điều đó buộc họ phải duy trì hiệu quả hoạt động liên tục. Bài học cuối cùng mà câu chuyện này để lại là sức chống chịu của một nền kinh tế không được tạo ra từ quy mô ngân sách nhà nước, mà được hình thành từ kỷ luật nội tại do trách nhiệm cá nhân và rủi ro thực sự mang lại.